Xin chào các bạn. Trong video trước thì 5 phút thôi đã làm về đá tiên nữ, một trong những thực thể có vị trí chiến lược trong quần đảo Trường Sa, đồng thời cũng là nơi đón bình minh đầu tiên trên cả nước. Thì trong video ngày hôm nay, tiếp tục với series tìm hiểu về biển đảo của Việt Nam, thì các bạn hãy cùng 5 phút thôi khám phá thêm một thực thể nữa tại quần đảo Trường Sa, đó chính là đá thuyền chài. Và giờ thì bắt đầu video thôi. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về khái quát điều kiện tự nhiên của thực thể này. Theo đó thì đá thuyền chài hay gọi là bãi thuyền chài là một dạng san hô thuộc cụm An Bang của quần đảo Trường Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam. Và hiện nay chúng ta đang kiểm soát thực thể địa lý này như một phần của thị trấn Trường Sa thuộc huyện đảo Trường Sa của tỉnh Khánh Hòa. Do hai đầu của thực thể thu nhỏ lại, ở giữa thì phình to ra, cho nên nhìn từ trên cao xuống dưới, nơi đây trông như một hình dáng của một chiếc thuyền đánh cá của ngư dân. Cũng chính vì như vậy mà người ta đặt cho nó cái tên là thuyền chài. Nằm cách đảo Trường Sa lớn khoảng 161 km về phía đông nam, cách đảo An Bang 39 km về phía đông bắc. Đá thuyền chài là một trong những đảo chìm có chiều dài và diện tích lớn nhất trên Biển Đông với chiều dài ước tính vào khoảng 29 km, chỗ hẹp nhất khoảng 1 km và chỗ rộng nhất lên tới 3,5 km, còn tổng diện tích của đá thuyền chài thì rơi vào khoảng 66,4 km vuông. Dọc theo suốt 2/3 chiều dài của đảo, tính từ Tây Nam lên Đông Bắc, lác đác có những khối đá cao hơn mặt nước từ 0,2 đến 0,4 m. Dọc theo 1/3 chiều dài còn lại thì đá nổi lên trên mặt nước dày và cao hơn. Đặc biệt ở phía tây nam của đá thuyền chài thì còn có một mỏm đá nổi lên khỏi mặt biển. Đây là nơi cao nhất của hòn đảo đá này với chiều cao lên tới 4,5 m so với mực nước biển. Bên cạnh đó thì thềm san hô bao quanh bên ngoài đảo có kết cấu nhô cao lên và tạo thành một lòng hồ bên trong. Hồ này thì có chiều dài khoảng 13 km và rộng tối đa khoảng 2,5 km. Do đây là một hồ nước sâu nên là khi thủy chiều xuống thấp nhất thì lòng hồ vẫn bị ngập nước. Tuy nhiên là trong hồ có 3 bãi cát nhỏ đều nhô lên như 3 hòn đảo khi thủy chiều xuống. Và ở bờ phía đông của hồ thì công binh Hải quân Việt Nam đã nổ mìn phá đá san hô để khơi thông một cái luồng dài 300 m, rộng 20 m để thuyền bè từ biển phía bên ngoài dạn san hô vào trong lòng hồ tránh bão giông. Và ở tất cả các đảo chìm do Việt Nam kiểm soát thì mô hình nhà lâu bền được thiết kế giống nhau khi có các mặt đều hướng ra biển, đều nhận được đầy nắng và gió và được kết nối với nhau bằng một chiếc cầu bê tông. Tại đảo đá thuyền chài thì chúng ta đã xây dựng các nhà lâu bền tại 3 điểm và được đặt tên là thuyền chài A, thuyền chài B và thuyền chài C. Tại mỗi điểm đều có 2 tòa nhà được nối với nhau bằng một cây cầu, trong đó thì một nhà phục vụ ngư dân và Hải quân Việt Nam đều đóng quân tại 3 điểm này. Cụ thể thì đảo thuyền chài A nằm ở giữa đá thuyền chài. Cụ thể là ở vị trí 8 độ 9 phút 13 giây Bắc, 113 độ 16 phút 59 giây Đông. Chếch về phía nam của đá thuyền chài nằm ở vị trí 8 độ 4 phút 34 giây Bắc, 113 độ 13 phút 37 giây Đông là đảo thuyền chài B. Còn đảo thuyền chài C nằm ở phía bắc đá thuyền chài, tại tọa độ là 8 độ 16 phút 11 giây Bắc, 113 độ 21 phút 18 giây Đông. Khi kết nối 3 điểm này lại với nhau thì chúng ta được một lá chắn phòng thủ kiên cố để kiểm soát toàn diện về mọi mặt của đá thuyền chài. Đá thuyền chài, nơi được mệnh danh là pháo đài bất khuất giữa Biển Đông. Vào năm 1987 thì tình hình khu vực quần đảo Trường Sa có nhiều diễn biến phức tạp khi Philippines cho máy bay và tàu chiến tăng cường trinh sát từ đảo Song Tử Tây đến đảo thuyền chài. Malaysia cho 2 tàu khu trục hoạt động cách đảo An Bang từ 7 đến 10 hải lý, tức là khoảng từ 13 đến 18,5 km. Họ mở luồng và xây dựng cầu tàu ở đảo Én Ca, đua lực lượng chiếm bãi Kiêu Ngựa, bãi Kỳ Vân. Trung Quốc cũng đưa ra nhiều tàu hải chiến hoạt động trong khu vực, vân vân. Trước những tình hình đó thì Đảng ủy và Bộ Tư lệnh Quân chủng Hải quân đã xác định phải nhanh chóng tổ chức lực lượng đóng giữ đá thuyền chài. Và vào sáng ngày 5 tháng 3 năm 1987, Pông Tông số 01 chở lực lượng lữ đoàn 146 vùng 4 Hải quân được bí mật kéo lên bãi thuyền chài. Quân ta treo cờ đỏ sao vàng trên cabin của Pông Tông, khẳng định chủ quyền của Việt Nam. Khi đó thì thuyền chài chính là đảo chìm đầu tiên của Việt Nam đóng giữ tại quần đảo Trường Sa. Cùng với cái đảo đá thuộc quần đảo Trường Sa thì đá thuyền chài là lá chắn vòng ngoài bảo vệ sườn phía đông của các tỉnh Nam Trung Bộ, phối hợp với các đảo trong cụm An Bang và trong quần đảo Trường Sa để tạo thành thế trận liên hoàn bảo vệ cho mình và các đảo khác chống lại sự xâm chiếm đóng xen kẽ của các quốc gia khác, nên được ví như một pháo đài bất khuất giữa Biển Đông. Ngoài vị trí chiến lược thì nơi đây còn có tiềm năng lớn về kinh tế khi có bãi cạn dài với nguồn hải sản phong phú như là cá ngừ, cá mú, tôm mực, vân vân. Nên luôn là nơi mà các ngư dân chọn làm điểm đến đầu tiên trong những chuyến vươn khơi để cầu may mắn vào đầu năm mới. Ngoài ra là đảo thuyền chài còn được biết đến như là một quần thể san hô thuộc hình thái dạng san hô vòng, bao quanh một hồ nước ở giữa. Đây là một hình thái tương đối hiếm ở trên thế giới và độ phủ của 299 loài san hô cũng đạt cao nhất trong các đảo.
Cùng với đó là nơi đây có nhiều loại rong biển nên có thể nói đá thuyền chài là một trong những nơi có tính đa dạng sinh học rất cao. Tại quần đảo Trường Sa thì từ nhiều năm vừa qua, Việt Nam đã luôn nỗ lực duy trì kiểm soát và thực thi chủ quyền trong khu vực. Minh chứng rõ nhất cho điều đó là cho đến nay, trong số 21 thực thể mà Việt Nam đang kiểm soát, đã có nhiều thực thể được bồi đắp và nâng cấp thành đảo nổi. Và đá thuyền chài cũng là một trong những ví dụ điển hình như vậy. Thấu hiểu được tầm quan trọng mang ý nghĩa chiến lược của đảo đá thuyền chài cũng như những điều kiện thuận lợi như là nơi đây có mực nước tương đối nông, khối lượng bồi đắp không quá lớn, rất dễ hình thành đảo nhân tạo, thì từ cuối năm 2021, Việt Nam đã ưu tiên tiến hành bồi đắp, nâng cấp đá thuyền chài thành đảo nổi và trở thành một trong những tiền đồn quan trọng của nước ta trên Biển Đông. Cụ thể là vào cuối tháng 11 năm 2021, bằng các hình ảnh vệ tinh công khai, giới quan sát Biển Đông đã phát hiện Việt Nam đã triển khai một lực lượng thi công nạo vét một con kênh nằm ở rìa phía đông của đá thuyền chài và dùng cát được nạo vét từ con kênh để bồi đắp thành một điểm nổi ở rìa dạng san hô. Và trong vòng chưa đầy một năm, cụ thể là vào đầu tháng 8 năm 2022, những hình ảnh mới nhất từ vệ tinh cho thấy tại thực thể đá thuyền chài có tới 2 điểm nổi được bồi đắp quy mô lớn. Một điểm nổi nằm ngay tại hai rìa của luồng kênh dẫn nước từ trong hồ của đá thuyền chài nối thông ra với biển. Điểm nổi còn lại nằm ở phía đối diện của luồng kênh, ở bên kia bờ san hô. Nhìn chung thì công việc mở rộng diện tích nổi được các lực lượng công binh hải quân thực hiện song song ở cả hai bên bờ của san hô với một tốc độ đáng kinh ngạc. Và trong tương lai gần, chúng ta sẽ cùng có một lúc 2 đảo nổi tại thực thể này và đá thuyền chài sẽ trở thành một trung tâm dịch vụ nghề cá, hậu cần quan trọng, giúp đỡ đắc lực cho bà con ngư dân khi đánh bắt tại ngư trường truyền thống quần đảo Trường Sa. Ngoài ra là xung quanh đá thuyền chài còn có đá núi Le hay đá tiên nữ đã được kênh 5 phút thôi làm ở video trước đó, đều trở thành hai âu tàu tự nhiên cho tàu thuyền neo đậu. Do đó là việc xây dựng thuyền chài trở thành một âu tàu sẽ mở rộng quy mô cũng như là đáp ứng nhu cầu neo đậu tàu cá của ngư dân hoạt động trong khu vực quần đảo Trường Sa. Vì vậy có thể nói là việc bồi đắp nâng cấp đá thuyền chài hiện nay của nước ta là một trong những phương án vô cùng khả thi khi mà ta có thể tận dụng được những điều kiện hiện có của thực thể và để phục vụ cho các yêu cầu thực tế nhằm bảo vệ chủ quyền lãnh thổ cũng như giúp người dân tự tin vươn khơi bám biển dài ngày, không lo ngại các cơn bão nhiệt đới ập đến bất ngờ vì đã có nơi tránh trú. Hiện công việc bồi đắp đảo đá thuyền chài vẫn đang được xây dựng và hy vọng trong một tương lai gần nhất, thuyền chài sẽ thực sự thay ra đổi thịt như chúng ta mong đợi. Cùng với đó là sẽ nâng cao đời sống của cán bộ, chiến sĩ trên đá thuyền chài. Trong nhiều năm qua thì các thế hệ cán bộ, chiến sĩ tại thuyền chài đã kế tiếp nhau làm nhiệm vụ giữ đảo, ngày đêm bảo vệ vững chắc chủ quyền quốc gia. Bộ đội còn thường xuyên cung cấp nước ngọt, lương thực, cấp thuốc, chữa bệnh cho các ngư dân miền Trung và miền Nam Trung Bộ ra đánh bắt hải sản ở khu vực này. Bên cạnh việc thường xuyên luyện tập, sẵn sàng chiến đấu, cán bộ chiến sĩ trên đảo chìm thuyền chài luôn tích cực duy trì các hoạt động sinh hoạt văn hóa, tăng gia sản xuất, đảm bảo đời sống vật chất và tinh thần để hoàn thành nhiệm vụ cũng như được bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc. Tại đảo thuyền chài thì nguồn nước ngọt được dùng cho sinh hoạt được khai thác từ nước mưa và vận chuyển từ đất liền ra. Những năm gần đây thì do được trang bị hệ thống bể chứa nên đảo đã chủ động được 100% nhu cầu nước sinh hoạt. Và mặc dù có khí hậu khắc nghiệt, nhưng các cán bộ chiến sĩ trên đảo vẫn luôn nêu cao trách nhiệm, chủ động khắc phục những khó khăn về khí hậu, thời tiết, tổ chức trồng, chăm sóc, che gió, chắn nước mặn và tạo giống gối vụ, đảm bảo thường xuyên đáp ứng tốt nhu cầu về rau xanh. Để tăng gia trồng rau xanh, cán bộ chiến sĩ nơi đây phải vận chuyển từ đất liền ra từng bao đất nhỏ, cùng với đó là các biện pháp sử dụng nước ngọt tiết kiệm khoa học và phù hợp trong sinh hoạt. Cán bộ chiến sĩ đảo thuyền chài đã thực hiện tốt các công tác trồng rau xanh. Dù chế độ gạo, rau, nước ngọt được cấp theo đầu người, không có chỉ tiêu chăn nuôi, nhưng các cán bộ chiến sĩ trên đảo đã triệt để tận dụng thức ăn thừa để tổ chức chăn nuôi gà, vịt, heo, v.v. cũng như trồng được các loại rau xanh, góp phần cải thiện bữa ăn hàng ngày trên đảo. Ngoài ra thì xung quanh đảo còn có nguồn lợi hải sản tự nhiên dồi dào, cho nên đơn vị còn tích cực tổ chức khai thác nhằm tạo ra nguồn thực phẩm tươi, sạch tại chỗ để có thể nâng cao chất lượng bữa ăn. Ngoài gia súc gia cầm thì cũng như những đảo khác, tại thuyền chài cũng nuôi rất nhiều chó. Nhưng chú chó tại đây thì không chỉ là những người bạn thân thiết của lính đảo mà còn là một chiến sĩ canh giữ biển trời quê hương thực thụ. Những chú chó ở nơi đây thì vô cùng quấn người và bơi bắt cá cũng rất giỏi. Cách đây không lâu, hình ảnh một chú chó sống tại thuyền chài với cái tên thú vị là CR7 đã gây sốt rất nhiều diễn đàn mạng xã hội. Lý giải về cái tên này là do chủ nhân của chú vô cùng yêu thích bóng đá và hâm mộ anh CR7. Ngoài ra thì chú chó đặc biệt này còn có một cái tên khác là Bảy Chột, vì nó bị chột một mắt và là chú chó hiếm hoi còn sót lại sau cơn bão Tembin quét qua đảo vào hồi cuối năm 2017. Thực hiện theo phong trào cả nước vì Trường Sa vì cả nước, trong thời gian qua đã có rất nhiều hoạt động hướng về biển đảo của Tổ quốc, góp phần giúp đỡ phần nào cuộc sống của các cán bộ chiến sĩ tại nơi đảo đá thuyền chài. Mới đây, vào tháng 5 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh đã trao tặng 40 tỷ đồng đầu tư xây dựng nhà văn hóa đa năng trên đảo thuyền chài B. Theo đó thì nhà văn hóa đa năng sẽ bao gồm 3 tầng nổi, có diện tích hơn 2.000 m², dự kiến đến tháng 12 năm 2022 sẽ hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Có thể nói đây là công trình rất có ích, tạo điều kiện để cán bộ, chiến sĩ có điều kiện thuận tiện cho sinh hoạt, ăn ở, cũng như có vị trí để làm việc, sinh hoạt, luyện tập thể dục thể thao khi thời tiết mưa gió. Và đó là một số thông tin về đảo đá Thuyền Chài. Nếu thích video này, các bạn nhớ hãy ấn thích video và đăng ký kênh nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video sau.